Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 62 Tuyệt thế đường môn là hình ảnh Vương Đông sau khi đi liệp sát hồn thú trở về thì phát hiện Hoắc Vũ Hạo bất ngờ có thêm một đứa con. Điều này làm cô cảm giác bấy lâu nay mình đã bị phản bội. Hết cách nên Hoắc Vũ Hạo đã kể lại quá trình Tuyết Đế ra đời cho đồng bạn của mình nghe. Không ngờ rằng sau khi hóa giải được hiểu lầm thì Vương Đông cùng cô bé kia cũng quấn quýt không rời. Mới đầu Vũ Hạo còn tưởng bé con kia sẽ đóng băng Tiểu Đông giống như cách nó làm với Thái Thúc Thúc, nhưng trái lại thì Tiểu Tuyết Nữ nhìn thấy trai đẹp cũng ngó lơ papa của mình luôn. Tuy nhiên Vương Đông thu thập được hồn hoàn thứ 6 cũng là lúc bọn họ phải trở lại học viện. Chính vì thế hai người đã chia tay nhau mỗi người một ngả. Trước khi rời đi, Ngưu Thiên đã đưa cho Tiểu Đông một túi gấm. Ông nói rằng đây là do cha nàng để lại, trên đó có chứa linh hồn ấn ký của ông ấy nên cô có mở ra cũng không thấy gì. Hiện tại Hoắc Vũ Hạo coi như đã thông qua kiểm tra của bọn họ, sau này nếu hai đứa có thể đến với nhau thì hãy đưa túi gấm này cho hắn. Thời gian rất nhanh trôi qua, Hoắc Vũ Hạo lúc này đã có mặt ở học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia. Chỉ còn 4 tháng nữa là kết thúc đợt trao đổi học viên nên quãng thời gian này hắn vẫn luôn chú tâm vào việc chế tạo và học hỏi các kỹ thuật phục dựng hồn đạo khí. Trong thời gian này, kiếm si Quý Tuyệt Trần vẫn luôn đến tìm Hoắc Vũ Hạo để cọ sát. Sau nhiều lần từ chối thì hôm hắn rốt cuộc cũng đồng ý với thiếu niên này. Khi hai người đã có mặt ở khu đấu trường, Hoắc Vũ Hạo chợt lên tiếng, chúng ta đánh thế này cũng không có ý nghĩa gì, không bằng đánh cuộc đi. Đặt kim loại hiếm, thế nào, ngươi nghèo đến thế cơ à? Muốn cược bao nhiêu, nghĩ rằng ngươi nhất định sẽ thắng sao, cược hết tài sản đi. Rất nhanh trận đấu diễn ra trong sự cao hứng của cả hai. Sau một hồi đấu qua đá lại, Quý Tuyệt Trần đã thi triển ra lĩnh vực, đây là thứ cậu ta đã ngộ ra sau khi thua Hoắc Vũ Hạo trong trận giao lưu. Có điều thứ mà thiếu niên này phải đối diện đó chính là đế kiếm băng cực vô song và đế trưởng đại hàn vô tuyết. Chính vì vậy lần cọ sát này Hoắc Vũ Hạo lại chiến thắng. Sau khi kết thúc, Vũ Hạo cũng nói lời chia tay với anh bạn này bởi hắn chuẩn bị hết thời gian du học ở đây rồi. Quý Tuyệt Trần lớn tiếng nói, đừng tưởng rằng ngươi chạy về học viện Sử Lai Khắc thì ta sẽ buông tha cho ngươi. Hoắc Vũ Hạo cười sảng khoái đáp, có bản lĩnh thì cứ tới, chỗ đó là địa bàn của ta, hồn sư học viện Sử Lai Khắc mạnh hơn ta không ít đâu. Đến lúc đó chỉ e là ngươi không biết phải khiêu chiến với ai mà thôi. Sau khi trở về phòng thực nghiệm, Hoắc Vũ Hạo đã đến gặp Hiên Tử Văn. Nghe hắn nói có 2 tác phẩm muốn cho mình xem thì vị lão sư này vô cùng ngạc nhiên. Tiếp theo đó, vì thể tích tác phẩm khá lớn nên Vũ Hạo đã đề nghị sẽ tiến vào tinh thần hảo của đối phương để y có thể quan sát được. Ngay khi hình ảnh cự nhân kim loại xuất hiện, Hiên Tử Văn hết sức kinh hãi. Hơn nữa, con robot này có thể vận dụng bộ pháp quỷ ảnh mê tung và khống hạc cầm long để di chuyển. Chưa dừng lại ở đó, nghe Vũ Hạo nói con robot này chỉ cần 32 hạch tâm pháp trận để tạo thành thì ông rốt cuộc cũng không thể bình tĩnh được nữa. Thứ này cũng quá là vi diệu rồi. Tiếp đó Hoắc Vũ Hạo lấy ra tác phẩm thứ 2 của mình, đó là một khối trụ định trang hồn đạo tạc đạn. Vừa xuất hiện thì khí tức của nó đã vô cùng kinh khủng, nó lập tức khiến Hiên Tử Văn liên tưởng tới hồn đạo khí cấp 9. Khi vị lão sư này hỏi Vũ Hạo cách để có được bản thiết kế của hai thứ này thì cậu nói rằng đây là sáng chế riêng nên không thể cung cấp cho Minh Đức Đường. Hơn nữa 2 năm trước cậu đã từng nói với ông rằng nếu Hiên lão sư chịu gia nhập đường môn thì sẽ có thể biết được những thứ này. Hoắc Vũ Hạo cũng thể hiện ra thành ý rất muốn ông gia nhập tông môn của mình, hắn biết rằng về phương diện dung hợp ám khí đường môn với hồn đạo khí thì vị lão sư này sẽ làm tốt hơn bản thân rất nhiều. Sau khi thuyết phục Hiên Tử Văn, Vũ Hạo quyết định để cho ông thời gian suy nghĩ, rời khỏi phòng thực nghiệm, hắn mau chóng đi đến Minh Đức Đường để gặp Kính Hồng Trần. Trước khi rời đi, để cảm ơn thời gian qua dạy dỗ và chiếu cố thì hắn đã tặng cho vị đường chủ này một món quà. Mới đầu Kính Hồng Trần vô cùng ngạc nhiên, nhiều năm như vậy hắn là người đầu tiên để tâm đến ông khiến ông có chút cảm động. Thế nhưng khi Hoắc Vũ Hạo rời đi, Kính Hồng Trần cầm kiện hồn đạo khí lên xem thì thấy có chút sơ sài. Ông còn tưởng thằng nhóc này muốn mượn thứ này để mỉa mai thời gian qua ông không dạy hắn thứ gì. Thế nhưng ngay khi đó ông chợt phát hiện kiện hồn đạo khí tưởng chừng đơn giản này lại có thể dự trữ hồn lực vào bên trong. Bởi thế ông lập tức gọi Hoắc Vũ Hạo lại muốn mua bản thiết kế, tuy nhiên hắn nói rằng cái này là để tặng nên sẽ không bán, trừ phi đường chủ có thể đổi 3 kiện hồn đạo khí cấp 9 lấy bản thiết kế thì hắn sẽ đồng ý. Kính Hồng Trần nghe vậy chỉ muốn cho thằng nhóc này một đập, hồn đạo khí cấp 9 chứ có phải nước lã đâu mà hắn có thể nói không biết ngượng mồm như vậy. Sau khi hắn về ký túc xá để ông suy nghĩ thêm thì Kính Hồng Trần cũng ban lệnh xuống phía dưới chuẩn bị cho buổi trao đổi lại học viên sắp diễn ra. Đến đây thì cũng hết tập 62 Tuyệt thế đường môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.